Tôi vô tình lạc vào một nhóm tên là Văn phòng tư vấn giấc mơ cho thú cưng. Mèo hoang nhà tôi nuôi cứ gửi tin nhắn làm phiền suốt. Mèo ta làm chưa? Mèo muốn được vuốt ve. Mèo đã liếm sạch lông và đang nằm trên giường chờ mẹ về. Mẹ có muốn sờ bụng mèo không? Đưa đầu vào cũng được. Nhưng hôm nay nó lại bảo tôi: mẹ ơi, mèo có thể sẽ yêu rồi. Có 9 câu mèo cái luôn rình rập mèo. Mèo không chắc có giữ mình được không? Chúng tôi cũng bất lực. Bế nó ra trước gương. Bạn chắc chắn rằng mấy cô mèo đó sẽ thích một anh chàng như cậu sao? Không có giáo dục gì cả, chính là con mèo Hoa tôi nuôi. Nó là một chú mèo nghiện nói chuyện. Hàng ngày đều gửi tin nhắn cho tôi lúc tôi đi làm. Nó gửi tin nhắn cầu cứu: mẹ ơi, mèo hình như bị cận thị rồi. Mèo đeo kính của mẹ. Nhìn xa vẫn rõ như trước. Làm sao bây giờ? Làm sao đây? Nó còn gửi một bức ảnh selfie mèo đeo kính. Tôi an ủi nó: chiếc kính này không có độ. Chỉ để chơi thôi. Nghe xong, mèo yên tâm rồi. Mèo tiếp tục nghịch điện thoại. Đến tối, khi chúng tôi cùng đi ngủ, nó đột nhiên gọi tôi dậy. Tôi đang ngơ ngác thì phát hiện có tin nhắn trong điện thoại. Mẹ sắp chết rồi à? Mẹ ngủ lâu quá. Mèo tưởng mẹ sắp chết rồi. Và vừa nãy mèo chạm vào mũi mẹ. Khô khốc. Trong nhóm chat giấc mơ, mèo nghe nói mũi khô là dấu hiệu không khỏe mạnh. Tôi vừa tức vừa buồn cười. Ai nói thế hả? Bạn bè của mèo đều nói vậy. Khi tôi định giải thích cho nó lại nhích gần hơn. Mẹ chăm sóc mèo rất tốt. Mũi mèo lúc nào cũng ướt. Mèo đã truyền sức khỏe cho mẹ. Mẹ sẽ sống rất lâu rất lâu. Lâu hơn mèo nhiều. Chúng tôi cũng bật cười. Kiên nhẫn giải thích sự khác biệt giữa người và mèo. Sau khi nghe xong, mèo không giáo dục nhích lại gần hơn. Thực ra mèo biết mình khác với mèo. Đệm của mèo có lông mềm. Nhưng mẹ thì hầu như không có lông. Lông trên đầu cũng rụng gần hết rồi. Mèo lớn sống cùng mẹ. Lạnh thì phải đắp chăn. Mùa đông còn phải mặc quần áo. Con nhỏ như vậy, mẹ có thể nhận mèo làm con không? Mèo sẽ chỉ mãi yêu mẹ mà thôi. Tôi cảm động đến mức bật khóc. Liền mở hộp Tết và cho mèo ăn. Cho nó ăn một bữa no nê. Nhưng hôm sau, mèo không giáo dục lại bảo tôi: mẹ ơi, mèo có lẽ đã yêu một chú mèo khác rồi. Mẹ hãy tự chăm sóc bản thân nhé. Tôi lập tức hóa đá. Gì cơ? Cái gì vậy? Hóa ra trong khoảng thời gian này, có một chú mèo phô mai đang rình rập mèo không giáo dục. Bị phát hiện nhưng nó chẳng hề xấu hổ.